Xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Bạn có ghiền món bánh bò nướng lá dứa không? Chỉ cần vài thao tác trộn bột đơn giản, bạn đã có ngay một chiếc bánh bò nướng mềm ngon, béo thơm, dẻo dai và rất là nhiều rễ tre. Món này tưởng khó làm nhưng thiệt ra rất là đơn giản nha. Bảo đảm bạn sẽ thành công ngay từ lần đầu tiên. Mời các bạn cùng vào bếp làm thử ngay nhé. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu cụ thể để thực hiện món này ở cuối video, hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Đầu tiên mình cho vào nồi 160g đường cát và 250g nước cốt dừa. Mình dùng nước cốt dừa lon, các bạn nhớ lắc đều lon trước khi dùng nha. Bật bếp và nấu với lửa trung bình cho đến khi nào đường tan hết là được, nhớ khuấy đều ha. Đường tan thì hỗn hợp vừa ấm là mình tắt bếp luôn. Đun ấm nước cốt dừa cũng giúp bánh thơm hơn, không bị tanh mùi trứng. Lưu ý là không nấu quá nóng, khi đổ vào bột sẽ làm chín phần trứng nha các bạn. Cho thêm một xíu muối vào nước cốt dừa. Trong một cái tô khác thì mình lấy 5 cái trứng gà. Đánh tan. Nhẹ nhàng đổ hỗn hợp nước cốt dừa vào trứng. Khuấy đều hỗn hợp lên. Sau đó cho vào 190g bột năng. Và 10g bột mì, khuấy cho hỗn hợp bột tan. Để bánh thơm hơn thì mình cho vào đây 10g vani đường. Mình dùng loại này nè, các bạn dùng loại bột, loại ống hay là nước vani đều được ha. Khuấy đều lên, thêm vài giọt tinh chất lá dứa để bánh có màu xanh đẹp mắt và mùi thơm hấp dẫn của lá dứa nữa. Vì bột nở hoạt động rất nhanh nên ngay sau khi vừa trộn bột với hỗn hợp là mình phải đem đi nướng luôn. Không để lâu bột sẽ bị mất tác dụng nên mình phải làm nóng lò trước nha các bạn. Ở đây mình có khuôn bánh 9 inch khoảng 22cm. Cho khuôn vào nồi chiên và làm nóng lò ở nhiệt độ 200 độ C trong vòng 5 phút. Và nhớ luôn giữ lò nóng ở nhiệt độ 200 độ C cho đến khi cho bánh vào nướng nha. Sau đó các bạn lọc hỗn hợp qua rây để cho phần bột được mềm mịn không bị lợn cợn. Để cho bánh nở và có nhiều rễ tre thì mình thêm vào đây 10g bột nở. Mình dùng loại bột nở hay gọi là baking powder hiệu này nè. Các bạn dùng loại nào cũng được hết. Chỉ lưu ý là chọn bột nở có ngày sản xuất mới, hạn sử dụng còn dài để bảo đảm bột còn hoạt động, bánh mới có nhiều rễ tre ha. Tiếp đó lọc hỗn hợp qua rây một lần nữa cho mịn nha. Cuối cùng thêm vào 10g bơ tan chảy, hoặc các bạn có thể thay bằng dầu ăn, khuấy tan. Sau đó lấy khuôn ra và quét bơ hoặc là dầu ăn dưới đáy và thành khuôn để chống dính. Đổ bột vào khuôn bằng rổ nhựa có lỗ đều như thế này để bột tạo thành dòng khi chảy xuống. Thành phẩm bánh ra lò sẽ có nhiều rễ tre, đều và đẹp mắt hơn. Rót bột vào khuôn, sau đó đậy lại bằng giấy bạc. Nhớ đục vài cái lỗ nhỏ để thông hơi nha các bạn. Sau đó các bạn nhanh tay cho khuôn vào nồi chiên không dầu. Lần nướng đầu tiên mình điều chỉnh nhiệt độ 170 độ C, khoảng 340 độ F trong 35 phút. Sau đó nhanh tay lột lớp giấy bạc ra và tiếp tục nướng lần 2 ở nhiệt độ 165 độ C là 330 độ F trong 15 phút. Sau khi nướng lần 2 xong, mình tắt lò và vẫn để bánh trong lò khoảng 10 phút nữa. Các bạn lưu ý là tùy từng lò mà các bạn điều chỉnh nhiệt độ nướng cho phù hợp nha. Sau đó các bạn lấy bánh ra khỏi lò, úp ngược bánh trên rắc cho bánh nguội.
Bây giờ mình gỡ bánh ra khỏi khuôn. Các bạn có thể thấy trên bề mặt bánh có rất là nhiều những lỗ khí nhỏ. Cả trên mặt trên và mặt dưới đều có những lỗ khí nhỏ đều nhau như thế này ha. Chứng tỏ là phần bánh bên trong có rất nhiều rễ tre đó. Các bạn nhìn bánh mềm và dẻo dai chưa nè? Mình cắt ra thử ha. Wow, đẹp mắt quá các bạn ơi. Những rễ tre liền nhau đều tăm tắp đẹp ha. Phần bánh bên ngoài vàng giòn, bên trong mềm dai. Bánh này để qua ngày cũng không bị cứng. Còn nếu để tủ lạnh thì mình quay lại trong lò vi sóng là bánh mềm ngon như mới luôn. Bánh bò nướng lá dứa không chỉ hấp dẫn bởi nhiều rễ tre đặc trưng mà còn bởi hương vị ngọt thanh vừa phải. Vị béo của nước cốt dừa quyện cùng với hương thơm của trứng tạo nên một hương vị đặc biệt. Bánh mềm mại và dẻo dai nhờ sự kết hợp hoàn hảo của bột, không bị cứng dù đã để qua ngày. Hương lá dứa thơm mát hòa quyện cùng với vị ngọt dịu của bánh bảo đảm sẽ làm hài lòng cả nhà, nhất là các bé sẽ thích mê luôn. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Chúc các bạn làm bánh thành công. Làm xong nhớ để lại comment cho mình biết với nha. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem, bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Nếu thấy video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới video. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabinhdương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha.